Chào cô bác, anh chị em và các bạn. Năm trước Bình Khuyên có chia sẻ kẹo hạt thập cẩm cho Tết. Năm nay Bình Khuyên tiếp tục chia sẻ thêm một món ngon, đó là kẹo mè giòn. Với cách làm đơn giản, dễ dàng, nhanh gọn lẹ, cấp tốc. Cô bác, anh chị em và các bạn mình sẽ cùng làm món này cho Tết hoặc là cho thường ngày, cho gia đình, hoặc là làm để mang biếu tặng người thân họ hàng thì thật là ý nghĩa. Bây giờ mình sẽ cùng bắt đầu làm kẹo mè thơm giòn ngon cho ngày Tết nè. Nguyên liệu mình làm kẹo mè trắng. Ở đây là có mè trắng, muối, đường với lại mật ong hoặc là mạch nha. Anh chị em và các bạn có cái nào cho cũng được hết. Chanh với lại gừng. Chị em nào mà không có mật ong, không có mạch nha thì mình làm không cũng được nữa. Bình Khuyên sẽ chia sẻ hai cách làm luôn. Một cách là không có mạch nha hay là không có mật ong, và một cách là có. Tùy theo anh chị em và các bạn mình làm ít hoặc là nhiều. Mình lấy một chén mè đông đầy luôn á, là 200g. Cái chén của mình là chén lớn. Đông 2 chén mè luôn, tức là 400g. Lấy cái chảo không dính, mình cho 120g đường, hoặc là anh chị em và các bạn nào không có thích ăn nhiều đường á, thì mình có thể bớt lại. Đường vàng cũng được luôn, thì nó ra kẹo vàng. Đông tiếp vô đây là 80g mật ong. Tổng cộng cái lượng chất ngọt là 200g. Cho chút xíu muối, 10g gừng. Mình mài ra hoặc là cho vô cái máy xay, máy 2 lưỡi dao vậy nè, để mình xay nhuyễn hoặc là mài nhuyễn. Thật nhuyễn ra vậy luôn. Cho gừng ra đây. Anh chị em và các bạn sẽ vắt để lấy nước nha. Nước gừng. Chanh anh chị em và các bạn sẽ vắt ra để mình lấy 2 muỗng cà phê. Cho luôn vào đường. Lấy một cái rây, các anh chị em và các bạn cho 2 cái chén mè vô để mình rửa nhanh qua cái vòi nước chảy. Sau đó mình đổ nước ra, cái mình để lên vậy nè, cho nó ráo, can nó ra như vậy. Xong cái mình lấy một cái nồi hoặc là một cái chảo rộng xíu. Mè mình vẩy ráo nước xong rồi cho vô ra. Bếp 9 số, anh chị em và các bạn để số 7. Sau khi nó bốc hết hơi nước khô rồi thì lúc đó bắt đầu nó chuẩn bị nâu. Anh chị em và các bạn nhớ đảo liên tục. Lúc sau mình cũng có thể hạ nhiệt xuống chút xíu để cho nó không có bị cháy. Mình rang cho đến khi ngửi thấy mùi thơm và mè nó hơi nổi lớp bớp á, hay là nhảy lóc bốc. Rồi như vậy là được rồi nè. Lúc này mình tắt lửa đi, nhấc ra khỏi bếp nè. Lúc này mình đảo thêm khoảng 1-2 phút nữa cho mè nguội bớt để nó giòn đều. Mình lấy 2 miếng giấy nướng bánh, sau đó cho dầu ăn hoặc là bơ. Không có giấy nướng bánh thì anh chị em và các bạn lấy cái giấy ni lông chịu nhiệt cũng được luôn. Đây thêm miếng nữa, mình chồng lại để dính dầu hai mặt. Rồi bây giờ sẽ để lửa nhỏ trung bình. Bếp 9 số mình để số 6. Mình sẽ trộn nhanh qua. Rồi sau đó mình nấu ở đây cho đường nó chảy tan ra. Và không có quậy nhiều quá, bởi vì mình quậy là nó sẽ kích tinh đường, tức là lại đường đó. Đây là cái bước quan trọng nhất để mình làm kẹo thành công hay không. Đó là phải canh được khi nào thì tới đường. Chị em và các bạn lắc chảo nha.
Nãy giờ mình nấu được 3 phút rồi đó. Mình sẽ để lửa nhỏ xuống. Bếp chính số mình để số 4. Chuẩn bị ở đây một cái chén nước để mình thử khi nào mà cái đường nó đạt. Tức là khi mình nhỏ vô mà mình thấy nó không có loang ra, nó không có chảy ra đó thì là được. Khi nào mình nhiễu vô mà mình thấy nó vo tròn lại thành một cái viên tròn là được. Còn cái này còn loang ra nè là chưa được. Chịu khó mình để lửa nhỏ, mình nấu chậm chậm chứ nếu không là nó thành caramel, nó đắng á. Rồi anh chị em và các bạn sẽ thử nha. Nãy giờ mình nấu được 14 phút rồi. Lấy một chén nước lạnh nè, cho nó vô. Mình thấy nó chảy thiệt là chậm luôn. Và nó có một cái đầu lớn, một cái đầu nhỏ. Chảy xuống. Đó, như vậy đó là được rồi đó. Xuống. Thiệt là lâu luôn nó mới chảy xuống nè. Và khi nó chảy nó cũng kéo sợi nữa đó. Là lúc này là được. Mình mới cho mè. Nhớ lúc này là hạ lửa thiệt là nhỏ luôn. Rồi đảo lên. Trộn cho nó đều lại. Bếp mình để số 2. Và sau khi mình trộn xong là phải lập tức đổ ra cái khuôn hoặc là giấy liền, để không thôi là nó dính lại. Kẹo này nó không có nhiều đường như là kẹo đậu phộng. Bởi vậy ông xã mình với mấy đứa nhỏ nhà nó thích ăn kẹo này lắm. Không phải là chỉ làm Tết không thôi mà ngày thường cũng có thể làm kẹo này để dành uống trà. Rồi bây giờ mình tắt lửa nè. Cho liền ra cái giấy này luôn. Dàn nhanh để không thôi là nó nguội cái này nó dính cứng lại đó. Mình dàn ra rồi mình cán khoảng 0,3 hoặc là 0,5 cm. Mình cho lên cái khăn nè để mình cán nó mới không có bị chạy. Chị em và các bạn cũng có thể gói lại cho nó vuông á. Khi mình cắt nó đẹp hơn, nó không có bị thừa. Mỗi lần hồi nhỏ má mình làm cái kẹo á là mình thích làm cho bị thừa để mình được làm nhanh, để mình cắt nhanh á. Không thôi hồi mình để nó nguội là cứng, mình cắt khó lắm. Dao mình nhớ xoa một chút xíu dầu để nó không có dính á. Nó đang mềm vậy nè, mình cắt dễ lắm, thành ra từng miếng hình vuông hoặc là hình chữ nhật đều được. Ở đây trời lạnh do nó nhanh cứng lắm. Đây, quá chừng ngon nè. Mình lấy giấy bóng kiến gói kẹo lại, hoặc là cho vô hộp cũng được nữa. Mình làm gì thì nó đẹp hơn. Rồi thôi, hai cái đầu lại. Rồi mình được kẹo. Bóp nó lại. Hoặc là không thôi mình cho vô hộp cũng được luôn. Quá chừng kẹo luôn. Chị em và các bạn thấy làm nhanh quá chừng. Mình có được một dĩa đầy luôn kẹo mè giòn. Và để làm cái cách không có mật ong á, thì anh chị em và các bạn cũng làm giống như lúc nãy, đó là đầu tiên mình phải rang hai cái chén mè này. Nguyên liệu mình khuyên giới thiệu sơ qua để chị em mình chuẩn bị, đó là 400g mè, 60ml nước, 10g gừng, một miếng chanh. Để chút mình lấy 2 muỗng cà phê nước cốt chanh với lại 200g đường. Mình cũng rửa mè giống y chang như lúc nãy luôn. Rồi sau đó để ráo rồi đi rang. Gừng mình vắt ra. Lấy khoảng muỗng cà phê nước cốt gừng, 2 muỗng cà phê nước cốt chanh,
Nước cốt chanh giúp cho kẹo nó không có bị lại đường, tức là nó không có bị kết tinh đường. Trước tiên mình cho nước, đường. Sau khi quậy xong rồi anh chị em và các bạn đừng có đụng vô, mình sẽ mở lửa thiệt lớn lên. Bếp có 9 số, mình để số 9. Chờ cho đến khi mình nhìn thấy nó sôi bùng lên và nó có bọt vậy đó. Lúc này anh chị em và các bạn hạ nhỏ lửa xuống. Để lửa trung bình, anh chị em và các bạn nấu trong vòng từ 15 cho đến 20 phút. Để im mình nấu nãy giờ nó đặc lại rồi, sau 15 phút. Lúc này anh chị em và các bạn cho nước cốt gừng, nước cốt chanh, bây giờ mình có thể vét xung quanh xuống. Nấu cái này hơi lâu, hạn chế giai đoạn đầu mình đừng quậy, còn sau khi cho chanh với lại gừng là có thể quậy được rồi đó. Cũng tiếp tục nấu lửa nhỏ trung bình thôi. Bếp 9 số mình để số 3. Anh chị em và các bạn kiểm tra khi nào mình thấy giống y chang như lúc nãy đó, nó vo tròn lại rồi có cái đuôi, với lại mình cắn thấy nó giòn á, y chang như kẹo là lúc đó được. Tổng cộng thời gian mình sẽ nấu cái đường này từ đầu cho đến cuối nè, cho đến khi đạt như vậy là 30 phút cho đến 32 phút, tức là nó gấp đôi cái thời gian so với lại mình nấu có mạch nha hoặc là có mật ong. Rồi lúc này mình mới cho mè. Đường mình thử mình thấy nó giòn luôn đó anh chị em và các bạn. Trộn lên. Và phải nhớ khi nào mình cắn cái cục đường á, mình thấy nó giòn cái bụp á thì lúc đó mới được, còn không thôi nó sẽ bị dẻo, ăn dính răng. Mình Quyên đã phải đợi ăn hết cái kẹo vừa rồi thì hôm nay mới làm cái kẹo này, thành thử ra nó không có còn lại để so sánh. Rồi làm nhanh nhanh lên, can nó ra xong rồi cán cắt y chang cái kia luôn. Rồi mình đã có thêm kẹo mày giòn không cần mạch nha, không cần mật ong luôn. Quá giòn luôn cô bác anh chị em và các bạn ơi. Nếu mà không nói thì mọi người sẽ tưởng là đi mua cái kẹo này luôn đó, bởi vì nhìn cũng chuyên nghiệp lắm chứ bộ. Và mình khuyên chúc cô bác anh chị em và các bạn mình có Tết sum vầy đầm ấm với nhiều món ngon. Bây giờ thì xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại ở những video kỳ tới.